Thầy tử vi tiên tri chính xác 100%, trời cao mở lộc, Quý Sửu 1973 tháng 4 âm lịch nhận lộc, tổ tông trúng số độc đắc, tiền về tới tấp. Tử vi trong tháng này dành cho người tuổi Quý Sửu sinh năm 1973 đang mở ra một thời kỳ đặc biệt, khi vận mây tài lộc có xu hướng dâng cao đột biến. Đây là giai đoạn mà năng lượng từ cõi tâm linh và sự che chở của tổ tiên hiện lộ rõ ràng, không chỉ hỗ trợ mà còn mở lối cho bạn đi vào một thời vận hoàn toàn mới. Những cơ hội làm ăn, hợp tác, đầu tư sẽ đến liên tiếp như được sắp đặt từ trước. Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Tử vi Phương Đông. Kênh Tử vi Phương Đông chuyên chia sẻ về tử vi 12 con giáp, xem đường công danh, tình duyên, tài lộc của 12 con giáp, giúp các bạn đón lành, tránh dữ. Nếu như đây là lần đầu tiên các bạn xem kênh, nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ ban biên tập chương trình nhé. Nhấn vào hình quả chuông để nhận thông báo video mới nhất trên kênh nhé. Bạn chỉ cần giữ tâm thế vững vàng và sẵn sàng đón nhận là sẽ nắm bắt được vận hội quý báu này. Quý Tính Chú tuổi Quý Sửu vốn là người sống nội tâm, ít tham vọng, nhưng lại có bản lĩnh và sự bền bỉ hiếm ai sánh được. Chính sự kiên trì, không bong chen đó lại trở thành điểm mạnh vào lúc này, khi vũ trụ đang chọn lọc và đẩy bạn về đúng vị trí xứng đáng trong xã hội. Giai đoạn thử thách vừa qua là để rèn vũ nghị lực và trí tuệ, và bây giờ là lúc bạn thu về quả ngọt sau bao nỗ lực. Hãy nhớ rằng dù sóng gió có mạnh mẽ đến đâu, chỉ cần giữ tâm vững chắc thì cũng sẽ vượt qua một cách nhẹ nhàng. Vận khí đang khởi sắc mạnh mẽ không chỉ trong công việc mà còn ở cả phương diện tài chính. Những kế hoạch đầu tư, dự án hợp tác nếu được thực hiện trong thời điểm này có thể mang lại kết quả vượt ngoài mong đợi. Thậm chí, những nguồn thu từ các lĩnh vực mới mẻ, trước đây bạn chưa từng nghĩ đến, cũng sẽ bất ngờ xuất hiện và xin lời. Đây chính là dấu hiệu cho thấy tổ tiên đang âm thầm nâng đỡ, tạo điều kiện để bạn có thể phát triển vượt bật. Ngoài ra, các khoản tài chính bất ngờ cũng có khả năng xuất hiện, chẳng hạn như thừa kế, quà tặng giá trị hay những khoản đền bù mà trước đó bạn không ngờ tới. Những món tiền này tuy đến bất ngờ, nhưng mang theo thông điệp từ cõi tâm linh rằng bạn đã và đang đi đúng hướng. Tâm trí thoáng đạt, đức độ và sự thiện lương của bạn trong quá khứ chính là phúc báo tích lý để hôm nay nhận về sự hậu đãi từ trời đất và cội nguồn. Tuy nhiên, để vận khí thật sự bùng nổ, bạn cần dứt bỏ ngay 4 thứ mà các chuyên gia phong thủy thường nhắc nhở. Những điều này đang là rào cản ngăn vận may phát triển. Đó có thể là sự cố chấp, tham vọng tiêu cực, mối quan hệ độc hại hoặc thói quen trì trệ. Khi bạn đủ can đảm để buông bỏ chúng, năng lượng trong cơ thể và tinh thần sẽ được khai mở hoàn toàn, kết nối sâu sắc hơn với tổ tông, từ đó nhận được sự phù hộ mạnh mẽ và liên tục. Quý cô bác và anh chị thân mến, có những ngày đặc biệt đẹp mang lại may mắn, tài lộc và sự thịnh vượng cho gia chủ. Những ngày này không chỉ được các chuyên gia phong thủy đánh giá cao, mà còn được cho là mang lại nguồn năng lượng tích cực, giúp gia đình an khang thịnh vượng. Chọn đúng ngày đẹp sẽ là sự khởi đầu tuyệt vời cho các dự định mới, giúp gia tăng vận khí và cải thiện các mối quan hệ trong gia đình. Hãy cùng giải mã vận mệnh, khám phá và lựa chọn những ngày đẹp này để có một năm tràn đầy may mắn và thành công. Đừng quên nhấn đăng ký kênh để cập nhật thêm nhiều thông tin hữu ích nhé. Khi đã buông bỏ được những điều cản trở đó, bạn sẽ nhận ra rằng bản thân đang đi trên con đường không chỉ đầy may mắn mà còn mang tính đột phá mạnh mẽ. Người khác có thể ngỡ ngàng, thậm chí ganh tị trước sự thăng tiến của bạn, nhưng tất cả đều là kết quả xứng đáng với những gì bạn đã tích lũy âm thầm suốt bao năm. Lúc này, không chỉ tiền tài mà cả vị thế, uy tín của bạn trong cộng đồng cũng sẽ được nâng cao vượt bật. Chỉ cần tiếp tục giữ tâm an lành, hành động đúng đắn và không ngừng cố gắng, bạn sẽ thấy rõ ràng từng bước đi của mình đều được dẫn dắt bởi một bàn tay vô hình đầy linh thiêng. Sự vững tin vào tổ tông, vào chính mình, cùng với việc thanh lọc tâm trí khỏi những phiền muộn không cần thiết, chính là chìa khóa giúp bạn mở cánh cửa đến với sự thịnh vượng, giàu sang và một cuộc đời đầy viên mãn từ cả vật chất lẫn tinh thần. Người sinh năm Quý Sửu 1973 mang trong mình bản mệnh tan đố một, tức là hình ảnh của cây dâu đã trưởng thành, không còn mềm yếu như thuở ban đầu mà đã rạng dày sương gió, cứng cáp qua bao sóng gió cuộc đời. Cuộc sống của họ không phải là một chặng đường bằng phẳng, mà là hành trình được tạo dựng từ những năm tháng lam lũ, thời bao cấp thiếu thốn, phải bươn chải từ rất sớm để không bị cuốn trôi giữa dòng đời. Chính vì thế, họ là những con người sống kiên định, ít nói nhưng làm nhiều, sống có nguyên tắc và rất trọng tình nghĩa. Tính cách của người tuổi Quý Sửu là sự kết hợp giữa vẻ ngoài mạnh mẽ và nội tâm đầy cảm xúc. Dù không thường biểu lộ cảm xúc bằng lời nói hoa mỹ, nhưng trong lòng họ luôn chất chứa yêu thương dành cho gia đình và những người thân yêu. Họ thể hiện tình cảm qua từng hành động, qua những lần âm thầm nhường nhịn,
những đêm không ngủ vì lo toan cho người khác. Dù có mệt mỏi, họ vẫn cố gắng tỏ ra ổn, không để ai phải lo lắng cho mình. Những hy sinh lặng lẽ ấy thường bị người khác bỏ qua, nhưng đó lại là biểu hiện cao nhất của tình yêu thương chân thật. Họ là kiểu người sống vì trách nhiệm, thường gánh vác nhiều việc hơn khả năng, không phải vì thích thể hiện mà bởi vì họ thấy đó là điều cần làm. Có những người đã bước vào lao động từ rất trẻ, chấp nhận từ bỏ giấc mơ riêng chỉ để lo cho gia đình đủ đầy. Có người từng nuốt nước mắt sống trong một cuộc hôn nhân không hạnh phúc. Có người cả đời không dám nghĩ cho bản thân vì còn cha mẹ, vì con cái. Tới tuổi trung niên, nhiều người tuổi này vẫn chưa một ngày an nhàn, vẫn bươn trải nơi góc chợ, quán nhỏ hay trên những chuyến xe dài ngày mưu sinh. Trong gia đình, người tuổi Quý Sửu thường là trụ cột vô hình, là người dung hòa các thế hệ, giữ nghiêm sự ổn định và yên ấm. Họ là người gánh hết những điều phiền muộn, chịu thiệt về mình để người khác được vui. Dù bị tổn thương, họ vẫn nhẫn nhịn không nói, bởi vì với họ, gia đình là điều quan trọng nhất. Họ có thể sống mà không cần được khen ngợi, không mong ai ghi công, chỉ cần thấy người thân được hạnh phúc là họ đã cảm thấy đủ đầy. Người tuổi Quý Sửu rất coi trọng chữ tín và thường sống theo những nguyên tắc riêng, không dễ dàng bị lay động bởi hoàn cảnh. Họ không dễ tha thứ nếu ai đó đã từng làm tổn thương mình, không phải vì thù oán, mà vì trong lòng họ luôn đặt tình cảm lên hàng đầu. Khi ai đó phụ bạc tấm lòng chân thành, vết thương để lại rất sâu và khó nguôi ngoai. Nhiều người trong số họ từng trải qua độ vỡ trong tình cảm, không phải vì họ không biết yêu, mà vì họ yêu quá thật lòng, nên không chịu được sự giả dối hay vô tâm. Người tuổi này không cần lời tán dương, không cần sự công nhận từ người ngoài. Họ chỉ mong có một ai đó đủ thấu hiểu để nói một câu giản dị, để tôi giúp bạn một tay. Nhưng đời vốn không dễ như vậy, không phải ai cũng đủ tinh tế để nhìn ra nỗi vất vả ẩn sau đôi mắt kiên cường ấy. Quý Sửu sống âm thầm như cột kèo trong mái nhà dù không ai để ý, nhưng thiếu họ thì tất cả có thể sụp đổ. Chính vì thế, những người cầm tin con trâu luôn đáng được trân trọng và biết ơn. Dù đã trải qua nhiều nỗi niềm, người tuổi Quý Sửu vẫn chọn cách sống lặng thầm, tiếp tục đảm đương mọi trọng trách mà không một lời oán than, cũng chẳng đổ lỗi cho ai. Ở độ tuổi trung niên, họ không còn trẻ trung để mơ mộng nhưng cũng chưa đủ già để buông xuôi tất cả. Trải qua bao thăng trầm, họ dành hiểu rằng điều quý giá nhất không phải là của cái vật chất mà là sự bình yên trong tâm hồn, là bữa cơm sum họp bên con cháu, là những ngày không còn gió lớn sóng to. Thế nhưng, cuộc đời vốn không dễ dàng như mơ ước. Dù lòng đã mỏi, thân đã mệt, họ vẫn phải bươn trải vì nghĩa vụ, vì tình thân. Vẫn có những khoản nợ âm thầm chưa dứt, những đêm thức trắng lo cho tiền học con cái, những lệnh đáng đo giữa đơn thuốc và bữa ăn. Những nỗi lo ý, họ giấu trong lòng, không than thở cũng không thanh vang, chỉ mong mỗi ngày qua đi được bình an là đã đủ mãn nguyện rồi. Nếu ai đó đang đọc những dòng này và thấy bóng dáng mình trong từng câu chữ, xin hãy biết rằng bạn đã sống một cuộc đời rất đáng trân trọng. Đó là vẻ đẹp của sự nhẫn nại, vẻ đẹp của một tâm hồn từng bị tổn thương nhưng vẫn không ngừng yêu thương. Đó là sự mạnh mẽ không cần phô trương, là tinh thần bền bỉ sau bao lần vấp ngã. Nếu cuộc đời từng khiến bạn phải cúi đầu, thì giờ hãy ngẩng lên, không phải để kiêu hãnh, mà để thấy rằng bầu trời kia vẫn rộng lớn và bạn hoàn toàn xứng đáng với những điều tốt đẹp một màn. Mỗi tuổi, mỗi người đều có vận trình riêng biệt, không ai giống ai. Có người sinh ra đã được che chở bởi các tinh, đường đời hanh thông, tài vận sung túc. Nhưng cũng có người, như tuổi Quý Sửu, phải đi qua nhiều thử thách, vượt qua bao gian nan để tìm được ánh sáng cuối đường. Dù số phận không ưa ái, nhưng chính nghị lực và lòng kiên trì lại giúp họ tự mở ra con đường thành công cho riêng mình. Trong tháng này, tuổi Quý Sửu sẽ đón nhận nhiều cơ hội nhờ được quý nhân phụ trợ. Cục diện tam hợp tương trợ giúp vận trình dần khởi sắc, công việc thuận lợi, mối quan hệ xã hội cũng trở nên tốt đẹp hơn. Bản tính thật thà, chịu khó và tinh thần trách nhiệm cao là những yếu tố giúp họ được người khác yêu quý. Từ đó có thêm nhiều sự hỗ trợ quan trọng trong công việc và cuộc sống. Công danh trong tháng có dấu hiệu khởi vườn, môi trường làm việc hài hòa, thuận lợi cho những ai đang muốn thể hiện bản thân. Nếu được cấp trên tín nhiệm giao phó trọng trách, đừng ngại ngừng nhận lấy vì đây là lúc để khẳng định năng lực. Tài lộc cũng theo đó mà tăng lên, nhất là ở các nguồn thu phụ. Nếu bạn đang có kế hoạch đầu tư hoặc phát triển một dự án cá nhân, tháng này là thời điểm khá thiết hợp để bắt đầu. Chỉ cần bạn tính toán kỹ lưỡng rủi ro và có sự chuẩn bị chú đáo. Phương diện tình cảm cũng có chuyển biến tích cực. Những ai còn độc thân có cơ hội gặp gỡ đối tượng phù hợp thông qua sự giới thiệu hoặc những cuộc gặp gỡ tình cờ. Những cảm xúc nhẹ nhàng,
chân thành sẽ mang lại niềm vui bất ngờ cho tâm hồn đã nhiều năm lặng im. Đối với người đã có gia đình, cần học cách sẻ chia và cảm thông nhiều hơn, tránh để những gánh nặng đời sống khiến tình cảm vợ chồng dần trở nên lạnh nhạt. Về sức khỏe, bạn mệnh không gặp phải vấn đề nghiêm trọng nào nhưng cũng không nên chủ quan. Hãy chăm chút cho bản thân nhiều hơn, từ việc ăn uống điều độ, tập luyện thể thao cho đến giữ tinh thần lạc quan. Một thể chất ổn định và tinh thần tích cực sẽ là nền tảng vững chắc để người tuổi Quý Sửu bước tiếp chặng đường sắp tới đầy hy vọng. Ngay sau đây là phần luận giải chi tiết vận trình tử vi tháng 4 âm lịch cho người tuổi Quý Sửu sinh năm 1973 xét trên các khía cạnh về tài lộc, công doanh sự nghiệp và sức khỏe. Trên phương diện tài chính, tháng này báo hiệu có sự chuyển biến tích cực nhờ sự hậu thuẫn từ thiên tài, giúp bạn có thêm các khoản thu phụ ngoài công việc chính. Tuy nhiên, thu nhập chính vẫn giữ mức ổn định, không có biến động đáng lo, nhờ công việc vẫn tiến triển đều đặn. Đối với những người làm ăn kinh doanh, tháng này mở ra nhiều cơ hội để gia tăng doanh thu, đặc biệt là trong các lĩnh vực buôn bán nhỏ lẻ hoặc tự phát triển sản phẩm. Dù doanh thu chưa thực sự bùng nổ như mong đợi nhưng có dấu hiệu đi lên rõ rệt, đủ để bạn duy trì và từng bước nâng cao hiệu quả kinh doanh. Với những ai đang có kế hoạch đầu tư hay khởi nghiệp, đây là thời điểm thuận lợi để khởi sự, vì sẽ có người đứng sau hỗ trợ bạn cả về vật chất lẫn tinh thần. Tuy nhiên, đừng vì thấy thời vận mở rộng mà chủ quan. Hung tin ngũ quỷ và nguyệt lệnh suy chi phối khiến tài khí dù vườn vẫn có dấu hiệu hao hụt dần. Chi tiêu cá nhân và gia đình tăng cao do giá cả leo thang và các chi phí sinh hoạt phát sinh khiến cho bạn khó tích lũy được. Đây là lời nhắc nhở bạn cần tiết chế chi tiêu, cẩn trọng trong mọi giao dịch tài chính. Những quyết định đầu tư nên được cân nhắc kỹ lưỡng, đọc kỹ hợp đồng, tránh ký vội kẻo rơi vào bẫy tranh chấp tiền bạc không đáng có. Bước sang phương diện công doanh sự nghiệp, người tuổi Quý Sửu nhận được sự trợ lực mạnh mẽ từ cuộc diện tam hợp với Thái Tuế, mở ra nhiều cơ hội thay đổi và thăng tiến. Những người đang tìm kiếm công việc mới, mong muốn đổi môi trường làm việc hoặc khởi sự dự án cá nhân sẽ được hỗ trợ bởi các mối quan hệ xã hội tốt đẹp. Quý nhân xuất hiện đúng lúc, giúp bạn mệnh dễ dàng hòa nhập và phát huy năng lực tại nơi làm việc mới. Thêm vào đó, sự hài hòa trong môi trường làm việc giúp bạn toàn tâm toàn ý tập trung vào nhiệm vụ. Nhờ đó, năng suất được nâng cao rõ rệt và dễ tạo được ấn tượng tốt với cấp trên. Đây là giai đoạn thuận lợi để bạn thể hiện năng lực cá nhân. Nếu được trao cơ hội gánh vác trọng trách, hãy tự tin nhận lấy. Tinh thần trách nhiệm và khả năng ứng biến linh hoạt sẽ là vũ khí giúp bạn vượt qua mọi tình huống khó khăn. Tuy nhiên, sự hiện diện của hung tinh trong vận hạn tháng này cũng là lời cảnh báo không nên chủ quan. Dù được nhiều người quý mến, nhưng cũng dễ bị ganh ghét bởi những thành tựu đạt được. Bản tính chân thật và siêng năng giúp bạn vượt qua nhiều sóng gió, nhưng nếu không giữ được sự khiêm nhường thì dễ tạo hiềm khích không đáng có. Hãy luôn nhớ rằng thành công đến từ sự nỗ lực, nhưng giữ vững nó cần đến sự tỉnh táo và khôn ngoan trong cư xử. Cuối cùng là về phương diện sức khỏe. Tin vui là cơ thể của bạn mệnh không gặp phải vấn đề nghiêm trọng nào trong giai đoạn này. Một phần là do tinh thần bạn đang khá lạc quan. Suy nghĩ tích cực giúp nâng cao đề kháng tự nhiên. Việc duy trì chế độ sinh hoạt điều độ và chú trọng tập luyện nhẹ nhàng như đi bộ, yoga hoặc giữ sinh sẽ rất có ích trong việc duy trì thể trạng tốt. Tuy nhiên, bạn vẫn nên tránh thức khuya và cần chú ý đến chế độ ăn uống để phòng ngừa các bệnh liên quan đến dạ dày hoặc tim mạch. Trong tháng này, sức khỏe của người tuổi Quý Sửu có thể bị ảnh hưởng phần nào do tác động từ yếu tố khách quan như thời tiết thay đổi thất thường hay môi trường sống không thuận lợi. Đây không phải là dấu hiệu đáng lo nếu bạn mệnh biết chú trọng đến việc dưỡng sinh, điều chỉnh thực đơn hàng ngày theo hướng thanh đạm, bổ dưỡng kết hợp cùng việc luyện tập thể thao nhẹ nhàng và điều độ. Việc duy trì nhịp sống ổn định, tinh thần an lạc sẽ góp phần nâng cao thể trạng, giúp cơ thể luôn vững vàng trước những tác động từ bên ngoài. Ngoài ra, sự hiện diện của hung tinh ngũ quỷ trong vận trình tháng cũng là lời nhắc nhở về việc đi lại, tham gia giao thông cần được cẩn trọng. Dù là điều khiển phương tiện cá nhân hay chỉ đơn giản là di chuyển trên đường, bạn cũng cần giữ thái độ tập trung và tỉnh táo, tránh phân tâm hoặc vội vàng hấp tấp để đề phòng sự cố bất ngờ. Đôi khi chỉ một khoảnh khắc sơ ý cũng có thể dẫn đến tai nạn đáng tiếc. Việc giữ tâm thế bình ổn, điềm đạm chính là cách hữu hiệu để hạn chế rủi ro không mong muốn. Trên phương diện tình cảm và gia đạo, tháng này mang đến nhiều biến động cho người tuổi Quý Sửu, đặc biệt là những ai còn độc thân. Vận đào hoa khởi sắc rõ rệt, dù là quên biết qua mai mối hay tình cờ gặp gỡ, bạn mình cũng có cơ hội trải nghiệm những mối quan hệ thú vị, hứa hẹn mang đến cảm xúc chân thành và sâu sắc. Với những người đã có đôi có cặp, tình cảm bước vào giai đoạn chín mùi hơn.
cả hai bên bắt đầu dành thời gian để lắng nghe và thấu hiểu nhau nhiều hơn. Tuy nhiên, trong cuộc sống chung cũng không thể tránh khỏi những lúc mâu thuẫn do áp lực từ công việc, tài chính hoặc tác động của ngũ quỷ khiến cảm xúc trở nên căng thẳng. Những lúc như vậy, điều quan trọng là phải giữ được sự sẻ chia, đồng lòng cùng nhau vượt qua thử thách. Đối với các cặp vợ chồng, nên tăng cường sự quan tâm và bao dung lẫn nhau, đồng thời chủ động phối hợp trong việc chăm sóc gia đình, nuôi dạy con cái để tạo nên một nền tảng vững chắc cho hôn nhân. Giai đoạn đầu tháng âm lịch mở ra một khoảng thời gian đầy hy vọng cho người tuổi Quý Sửu, với luồng sinh khí nhẹ nhàng nhưng ổn định giống như khí chất điềm tĩnh và bền bỉ vốn có của bạn. Đây là thời điểm rất thích hợp để triển khai các kế hoạch quan trọng, bởi vận may đang hiện diện một cách lặng lẽ nhưng mạnh mẽ. Những ai biết nhìn xa trông rộng, kiên trì theo đuổi mục tiêu sẽ có cơ hội xoay chuyển tình thế, nâng tầm cả sự nghiệp lớn tài lộc. Sự nghiệp của bản mệnh có dấu hiệu khởi sắc, nhất là với những người đang giữ vai trò lãnh đạo hoặc có ý định mở rộng hoạt động kinh doanh. Vận khí thuận lợi kết hợp với sự chỉ dẫn từ quý nhân sẽ giúp các kế hoạch tiến hành trôi chảy. Nhưng ai đang có mong muốn chuyển đổi công việc, khởi động dự án mới hay ký kết hợp đồng nên nắm bắt thời điểm này để hành động. Bởi các tin đang chiếu rọi mạnh mẽ, tạo điều kiện tối đa cho bạn đạt được mục tiêu đã đề ra. Trong khoảng thời gian đầu tháng, người tuổi Quý Sửu sẽ có cơ hội gặp gỡ lại những mối quan hệ cũ mang tính hỗ trợ. Đây có thể là người bạn học lâu năm, đối tác từng hợp tác trước đây, hoặc thậm chí là người thân từng xa cách nay quay về. Những mối quan hệ này không chỉ mang lại sự giúp đỡ về tài chính, mà còn mở ra hướng phát triển mới mang tính dài hạn và chiến lược. Nếu biết tận dụng thì không chỉ có cơ hội cải thiện thu nhập, mà còn có thể tạo được nền móng vững chắc cho tương lai. Tài lộc trong thời gian này có dấu hiệu chuyển biến rõ rệt, dòng tiền lưu thông đều đặn, không bị gián đoạn, các nguồn thu chủ động như khách hàng cũ quay lại, hợp đồng được ký kết thành công, hay những khoản đầu tư trước đây bắt đầu xin lời. Bên cạnh đó, không ít người còn có thể gặp may mắn bất ngờ như khoản nợ tưởng đã mất được trả lại, hoa hồng cao từ việc bán hàng hoặc quà tặng bất ngờ. Nhưng ai đang có kế hoạch đầu tư, khai trương, mở bán thì nên chọn những ngày tốt đầu tháng để tiến hành. Vận khí sẽ hỗ trợ rất mạnh mẽ. May mắn trong giai đoạn này không chỉ dừng lại ở tài chính, mà còn mở rộng sang lĩnh vực quan hệ xã hội. Người tuổi Quý Sửu dễ gặp những người đồng hành đúng lúc, đúng thời điểm, có thể là lời khuyên hợp lý, hành động hỗ trợ thiết thực, hay đơn giản là sự xuất hiện kịp thời để tháo gỡ khó khăn. Đây là giai đoạn mà quý nhân vườn, tiểu nhân tạm lui, mọi vướng mắc trong quan hệ sẽ được giải tỏa, giúp bản mệnh tiến bước nhẹ nhàng và thuận lợi hơn trong mọi kế hoạch đã và đang triển khai. Trong phương diện tình cảm, tuy không phải là yếu tố then chốt trong tháng này, nhưng người tuổi Quý Sửu vẫn có thể cảm nhận được sự ấm áp len lỏi trong các mối quan hệ cá nhân. Với những ai đã lập gia đình, bầu không khí trong tổ ấm có xu hướng được cải thiện nhờ khả năng thấu hiểu và cảm thông. Những hiểu lầm nhỏ trước đây này dễ dàng hóa giải, nhưng chỗ cho sự chia sẻ chân thành. Đây cũng là dịp để vợ chồng ngồi lại, cùng nhau lên kế hoạch cho tương lai, thắt chặt thêm tình nghĩa phu thê. Về sức khỏe, tình hình thể chất của bản mệnh có nhiều dấu hiệu tích cực, cơ thể cảm thấy khoan khoái, tâm trí nhẹ nhàng, giấc ngủ sâu hơn và chất lượng bữa ăn cũng được cải thiện rõ rệt. Không ít người trong số đó còn bắt đầu hình thành thói quen tập thể dục đều đặn mỗi ngày, giúp nâng cao sức đề kháng và giữ vững trạng thái ổn định lâu dài. Nhưng ai từng gặp vấn đề về đường tiêu hóa hay khí huyết có thể nhận thấy sự hồi phục rõ ràng, chứng tỏ cơ thể đang tái lập sự cân bằng nhờ nếp sống lành mạnh. Dưới sự dẫn dắt âm thầm của khí vận tháng này, may mắn đến với tuổi Quý Sửu không phải theo cách rực rỡ dễ thấy mà mang sắc thái lặng lẽ, kiên định. Đây là loại vận tốt bền vững, rất phù hợp với những ai đã kiên trì tích lũy, âm thầm nỗ lực và sẵn sàng bước lên một tầng phát triển mới. Những cơ hội đang âm thầm mở ra, nguồn tài lộc cũng đang từng bước hồi tụ, nhưng tất cả chỉ dành cho những người đủ dũng cảm để nắm lấy và sẵn sàng thoát khỏi vùng an toàn. Trong bối cảnh hiện đại, khi cuộc sống trở nên áp lực và biến động hơn, nhiều người càng chú trọng hơn đến việc cân bằng không gian sống thông qua các yếu tố phong thủy, tìm kiếm sự hài hòa giữa vật chất và tinh thần, giữa thiên nhiên và con người để tăng thêm sự vượng phát và an lành. Một số vật phẩm trong nhà tưởng như vô hại nhưng lại ẩn chứa năng lượng tiêu cực nếu không sử dụng đúng cách hoặc đã mất công dụng ban đầu. Trong kinh nghiệm nghiên cứu phong thủy nhiều năm, tôi từng chứng kiến không ít gia đình gặp vấn đề chỉ vì giữ lại những món đồ đã hư hỏng, lỗi thời hoặc mang theo năng lượng xấu. Đặc biệt là những vật mang tính biểu tượng về thời gian, như lịch cú, nếu để tồn động quá lâu có thể ảnh hưởng đến dòng chảy năng lượng trong không gian sống. Chính vì vậy, việc dọn dẹp định kỳ,
loại bỏ những món đồ không còn giá trị sử dụng và thay vào đó là những vật phẩm phong thủy có ý nghĩa tích cực sẽ giúp thanh lọc năng lượng xấu, khơi thông khí vận và mời gọi sự hành thông cho gia chủ. Điều quan trọng là ta không chỉ dùng phong thủy như công cụ cầu tài mà còn cần thấu hiểu, trân quý ý nghĩa ẩn sau từng biểu tượng để mỗi hành động đều mang theo tâm thế thành kính và ý thức tạo phúc cho bản thân cũng như gia đình. Trong phong thủy, thời gian luôn được xem là dòng chảy liên tục không ngừng nghỉ. Việc giữ lại những tờ lịch cũ, đặc biệt là sau khi năm mới đã sang, chẳng khác nào giữ lại những nguồn năng lượng đã lỗi thời, bị động lại và kém linh hoạt. Những cuốn lịch đã hết hạn thường mang theo khí u ám của quá khứ, ngăn cản dòng chảy hành thông của vận khí. Vì vậy, thay mới lịch khi bước sang năm mới không chỉ là hành động thay đổi vật dụng đơn thuần, mà còn là cách làm sạch năng lượng, giải phóng quá khứ để chào đón tương lai đầy hứa hẹn. Một chiếc gương vỡ, sức mẻ không chỉ gây mất thẩm mỹ trong không gian sống, mà còn là điều đại kỵ trong phong thủy. Gương vốn dĩ là vật phản chiếu, đại diện cho sự minh bạch, rõ ràng và cả nhân duyên. Khi gương bị nứt, đó được xem là dấu hiệu của mối quan hệ rã nứt, vận khí bị chia cắt và tinh thần của gia chủ dễ bị ảnh hưởng tiêu cực. Thay vì tiếp tục sử dụng gương nứt, hãy mạnh dạn thay thế bằng một chiếc gương mới, sáng trong để phục hồi lại trường khí tích cực trong ngôi nhà. Những món đồ cũ không còn sử dụng, đến dù chỉ chiếm một góc nhỏ trong nhà cũng có thể là nguyên nhân cản trở dòng chảy tài vận. Đồ vật cũ, đặc biệt là các vật dụng nhà bếp như bát, đĩa, ly, gốc đã sức mẻ mang theo nguồn năng lượng đứt đoạn, không trọn vẹn, từ đó ảnh hưởng tới sự viên mãn và sung túc của gia đình. Đôi khi thói quen tiết kiệm khiến ta giữ lại những vật dụng không còn đủ công năng, nhưng trong góc nhìn phong thủy, điều đó có thể dẫn đến nghèo túng nếu không sớm được thành lý. Ngoài ra, những vật dụng bằng thủy tinh hay sứ bị nứt vỡ không chỉ ảnh hưởng tới mỹ quan và an toàn, mà còn là dấu hiệu phong thủy báo hiệu sự rạn vỡ trong giao tiếp và quan hệ xã hội. Ly vỡ là hình ảnh tượng trưng cho lời hứa không trọn, tình cảm dở dàng. Đặt những vật như thế trong nhà dễ khiến gia chủ rơi vào thế bất ổn, lắm chuyện thì phi hoặc bị hiểu lầm không đáng có. Đặc biệt, việc ăn cơm bằng bát bị sức mẻ được coi là biểu tượng của sự thiếu thống, dễ kéo theo cảm giác khốn khó trong đời sống vật chất. Không chỉ bát đĩa, những bình hoa nứt cũng nên được loại bỏ khỏi không gian sống. Theo triết lý phong thủy, một chiếc bình hoa rạn nứt tượng trưng cho sự chia lìa, mất mát và bất hạnh trong các mối quan hệ thân thiết. Để những vật như vậy hiện diện trong nhà là mở ra những trường khí không ổn định, ảnh hưởng đến sự hài hòa trong gia đạo. Bởi vậy, gia chủ nên chủ động kiểm tra, thanh lọc lại đồ vật trong nhà để đảm bảo rằng từng chi tiết nhỏ cũng đang góp phần nuôi giữ nguồn năng lượng tốt lành. Cuộc sống giống như một đại dương, có lúc phẳng lặng, có khi sóng gió nổi dậy. Khi mọi chuyện trở nên khó khăn, hãy nhắc nhở bản thân bằng những lời an ủi có tính chất chữa lành như rồi điều này cũng sẽ qua. Câu nói đơn giản nhưng lại mang sức mạnh kỳ diệu, giúp giải tỏa nỗi u buồn, khơi dậy hy vọng trong tâm hồn. Trong thời khắc thất bại, điều quan trọng nhất không phải là thanh trắc số phận, mà là giữ được niềm tin rằng mọi thử thách đều chỉ là tạm thời và sẽ sớm được thay thế bằng ánh sáng. Câu chuyện về những con người vĩ đại như Tổng thống Abraham Lincoln hay nhà phát minh Thomas Edison chính là minh chứng sóng động cho tinh thần lạc quan và niềm tin bất diệt. Cả hai đều từng trải qua vô số thất bại, mất mát, thậm chí đau thương đến tận cùng. Nhưng họ không từ bỏ, không đầu hàng số phận, mà thay vào đó tiếp tục nỗ lực với một niềm tin mãnh liệt rằng khó khăn chỉ là bước đệm cho thành công. Chính thái độ sống như vậy đã đưa họ đến những đỉnh cao tưởng chừng không thể với tới. Giống như vậy, mỗi người chúng ta đều đang đi trên con đường đời riêng biệt, đôi lúc thênh thang, đôi khi gặp ghen. Khi đối mặt với trở ngại, đừng quên lắng nghe chính mình và tin rằng vẫn may luôn hiện diện đâu đó phía trước. Một niềm tin mạnh mẽ kết hợp với hành động đúng lúc, đúng hướng sẽ giúp bạn vượt qua mọi thử thách. Trong phong thủy, vận mệnh không cố định mà luôn thay đổi theo hành vi và tâm thế của con người. Vì vậy, hãy làm sạch không gian sống, giữ tâm sáng và hướng về tương lai với tinh thần không ngừng nỗ lực. Khi đối diện với những thử thách trong cuộc sống, mỗi người nên học cách tự trấn an và vững tâm bằng câu nói tích cực rằng mọi chuyện rồi sẽ qua. Câu khẳng định tưởng chừng đơn giản này lại có thể giúp ta giữ được sự bình thản trong tâm trí, từ đó dễ dàng hơn trong việc tiếp cận và giải quyết vấn đề. Cuộc đời giống như một trận giông dữ dội nhưng không kéo dài mãi. Sau cơn mưa sẽ luôn xuất hiện cầu vồng, thắp lên ánh sáng của hy vọng và những điều tốt đẹp hơn phía trước. Đôi khi nguyên nhân khiến chúng ta chùn bước trước gian nan không nằm ở bản thân thử thách mà là do sự thiếu tin tưởng vào chính mình. Trong những khoảnh khắc ấy, hãy lặp lại trong tâm trí tôi có thể làm được, tôi có khả năng vượt qua tất cả. Lời khẳng định này có thể kích hoạt nội lực bên trong,
mở ra cánh cửa tiềm năng bị lãng quên. Bất kỳ ai cũng có thể làm nên điều phi thường, chỉ cần tin vào năng lực của bản thân và không từ bỏ giữa trường dù cho đường đời có gập ghềnh đến đâu. Một minh chứng đầy cảm hứng chính là chàng trai không tay không chân Nick Jurisic. Dù sinh ra với nhiều thiệt thòi về thể chất, anh không hề đầu hàng số phận mà luôn nuôi dưỡng một niềm tin mãnh liệt rằng mình có thể sống có ý nghĩa. Bằng sự bền bỉ, nghị lực và tinh thần không khuất phục, Nick không chỉ tự lập được trong sinh hoạt cá nhân mà còn trở thành diễn giả toàn cầu, giao hy vọng cho hàng triệu người đang lạc lối trong cuộc sống. Một biểu tượng khác của lòng kiên định và ý chí phi thường chính là Helen Keller, người phụ nữ mất đi cả thị lực và thính lực từ khi còn bé. Tuy nhiên, với sự giúp đỡ tận tình của người thầy và sự quyết tâm không ngừng nghỉ, bà không chỉ học đọc, học viết mà còn trở thành một nhà văn, nhà hoạt động xã hội có ảnh hưởng sâu rộng. Câu chuyện của bà chính là lời nhắc nhở rằng tiềm năng của con người là vô hạn, miễn là ta không ngừng cố gắng. Trong những lúc khó khăn, việc thường xuyên nhắc đi nhắc lại tôi có thể làm được không chỉ giúp củng cố niềm tin mà còn tạo ra động lực mạnh mẽ, thúc đẩy ta tìm ra hướng đi và giải pháp phù hợp. Đây chính là một dạng ám thị tích cực, phương pháp hữu hiệu giúp khơi gợi khả năng tiềm ẩn và đẩy lùi sự sợ hãi vô hình. Qua đó, ta sẽ dễ dàng hơn trong việc thích nghi và vượt qua thử thách. Bên cạnh đó, đừng quên rằng trong dối có may một quan điểm sống dựa trên tư duy tích cực và biện chứng. Những thất bại trong đời thường không phải là dấu chấm hết, mà ngược lại, chính là khởi đầu cho một hành trình mới. Rất nhiều người thành công đã từng trải qua vô số lần thất bại, nhưng chính những vấp ngã ấy lại giúp họ rút ra kinh nghiệm, điều chỉnh hướng đi và tìm ra con đường đúng đắn hơn. Điển hình như Jack Ma, người sáng lập Alibaba, từng nhiều lần bị từ chối và thất bại khi khởi nghiệp. Thế nhưng ông không bỏ cuộc mà không ngừng học hỏi, thay đổi chiến lược để vươn lên thành một trong những doanh nhân có tầm ảnh hưởng nhất thế giới. Hay như Steve Jobs, sau khi bị loại khỏi chính công ty mình sáng lập, ông vẫn giữ vững tinh thần, tiếp tục dấn thân vào lĩnh vực sáng tạo, và cuối cùng đã trở lại dẫn dắt Apple đến đỉnh cao rực rỡ. Chính vì thế, khi đối mặt với nghịch cảnh, ta nên thay đổi góc nhìn và tiếp cận vấn đề từ nhiều phương diện khác nhau. Đôi khi, một thất bại lại là sự sắp đặt vô hình giúp ta khám phá được hướng đi mới tích cực hơn. Bằng cách chuyển hóa khủng hoảng thành cơ hội, mỗi người có thể viết lại câu chuyện cuộc đời mình theo một cách hoàn toàn khác biệt và tươi sáng hơn. Vậy nên, mỗi khi gặp khó khăn, hãy tự nhủ 3 câu nói quý giá. Mọi chuyện rồi sẽ qua, tôi có thể làm được và trong rủi có may. Những lời này như ngọn đèn dẫn lối, giúp ta vượt qua u ám, phát huy tối đa sức mạnh nội tâm, đồng thời mở ra cơ hội và thu hút những điều may mắn. Hãy để niềm tin trở thành động lực, để tinh thần kiên cường là ngọn gió đưa thuyền đời ta cập bến an vui. Thưa quý vị, những lời chia sẻ trên không phải là những điều giáo điều hay lý thuyết suông, mà là lời tâm huyết như người thân trong gia đình muốn nhắn gửi để bạn có thêm nghị lực bước tiếp. Giải mã vận mệnh xin chúc cho quý tín chủ luôn giữ được lòng tin, vững tâm tiến bước trên con đường mưu cầu hạnh phúc. Chỉ cần bạn biết nắm bắt cơ hội, kết hợp với sự chăm chỉ và bền bỉ, thì thành công rồi sẽ đến một cách tự nhiên và viên mãn.